Xin chào các bạn sinh viên. Chào mừng các bạn đến với video học tập của môn nghiên cứu khoa học. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá về thống kê mô tả và thống kê phân tích. Trước khi học phân tích dữ liệu, bạn cần hiểu về các loại dữ liệu, cách đo lường và các phép toán thống kê cơ bản để dễ dàng áp dụng vào nghiên cứu khoa học. Mục tiêu của video này là giúp sinh viên lựa chọn phép kiểm thống kê phân tích phù hợp với mục tiêu nghiên cứu. Đầu tiên chúng ta đến với khái niệm của biến số, là những đặc tính của con người, sự vật, sự việc hoặc hiện tượng có thể thay đổi theo các điều kiện khác nhau. Ví dụ như tuổi, giới tính, huyết áp hoặc mức độ hài lòng. Biến số thường được chia thành hai nhóm chính, biến định tính và biến định lượng. Biến định tính, hay còn gọi là biến phân loại, là biến dùng để mô tả đặc điểm hoặc thuộc tính của đối tượng. Các giá trị của biến định tính là các nhóm hoặc danh mục, không phải là con số. Ví dụ, giới tính, nhóm máu, mức độ hài lòng, màu sắc yêu thích. Như vậy, biến định tính giúp chúng ta phân loại và mô tả dữ liệu một cách dễ hiểu hơn. Biến định lượng là biến được biểu diễn bằng con số và có thể đo lường hoặc tính toán được. Các giá trị của biến định lượng thường thể hiện số lượng, mức độ hoặc kích thước của đối tượng nghiên cứu. Ví dụ, tuổi, chiều cao, huyết áp. Biến định lượng giúp chúng ta đo lường, so sánh và phân tích dữ liệu một cách chính xác hơn. Biến được chia thành 4 loại chính gồm biến danh định, biến thứ tự, biến khoảng và biến tỷ lệ. Chúng ta tiếp tục đến với phần thống kê mô tả. Thống kê mô tả là phương pháp dùng để tóm tắt và trình bày các đặc điểm chính của dữ liệu. Thông qua các chỉ số và bảng biểu, giúp chúng ta hiểu và phân tích dữ liệu một cách nhanh chóng và rõ ràng. Trong thống kê mô tả, đối với biến định tính, chúng ta thường sử dụng tần số và tỷ lệ phần trăm để mô tả sự phân bố của dữ liệu giữa các nhóm. Tần số là số lượng đối tượng thuộc vào mỗi nhóm. Tỷ lệ phần trăm cho biết mỗi nhóm chiếm bao nhiêu phần trăm trong tổng số đối tượng nghiên cứu. Ngoài ra, phần trăm tích lũy là tỷ lệ phần trăm được cộng dồn lần lượt theo từng nhóm. Ví dụ, ở đây chúng ta có bảng dữ liệu về trình độ học vấn của 400 trẻ. Nhìn vào bảng này, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy nhóm học vấn cấp 2 chiếm tỷ lệ cao nhất trong mẫu nghiên cứu. Như vậy, thống kê mô tả sẽ giúp chúng ta dễ dàng có cái nhìn tổng quan về sự phân bố dữ liệu trong nhóm. Trong thống kê mô tả, biến định lượng thường được phân tích theo hai nhóm chính, đo lường độ tập trung và đo lường sự phân tán của dữ liệu. Đầu tiên là đo lường độ tập trung. Mục đích là xác định giá trị trung tâm đại diện cho toàn bộ dữ liệu. Giá trị trung bình, hay còn gọi là mean, là giá trị đại diện cho toàn bộ dữ liệu. Trung bình được tính bằng cách cộng tất cả các giá trị rồi chia cho số lượng giá trị trong dữ liệu. Ví dụ, dữ liệu gồm 4, 5, 6, 7, 8 thì giá trị trung bình là 6. Tiếp theo là trung vị, hay còn gọi là median. Trung vị là giá trị nằm ở giữa sau khi dữ liệu được sắp xếp theo thứ tự. Nếu số lượng giá trị là số lẻ, trung vị chính là giá trị nằm ở giữa. Ví dụ, với dữ liệu 1, 3, 5, 7, 9 thì trung vị là 5. Nếu số lượng giá trị là số chẵn, trung vị sẽ là trung bình cộng của hai giá trị ở giữa. Ví dụ, với dữ liệu 2, 1, 8, 4 thì trung vị sẽ bằng 2 cộng 4 chia 2, kết quả là 3. Tiếp theo là yếu vị, hay còn gọi là mode. Yếu vị là giá trị xuất hiện nhiều nhất trong một tập dữ liệu. Ví dụ, với dữ liệu sau, số 4 xuất hiện 4 lần, nhiều hơn các giá trị khác, nên yếu vị là 4. Một số bộ dữ liệu có thể có nhiều hơn một yếu vị. Ví dụ, trong trường hợp này, các số 2, 3 và 4 đều xuất hiện nhiều nhất, nên bộ dữ liệu có nhiều yếu vị. Ngoài ra, cũng có những trường hợp không có yếu vị nếu tất cả các giá trị chỉ xuất hiện một lần. Tiếp theo là nhóm chỉ số đo lường sự phân tán. Những chỉ số này giúp chúng ta biết dữ liệu phân bố rộng hay hẹp quanh giá trị trung tâm. Đầu tiên, độ lệch chuẩn là chỉ số dùng để đo mức độ phân tán của dữ liệu so với giá trị trung bình. Độ lệch chuẩn càng lớn thì dữ liệu càng phân tán rộng hơn. Ở phần minh họa bên trái, đường cong màu xanh cho thấy độ lệch chuẩn nhỏ. Các điểm dữ liệu nằm gần nhau và tập trung quanh giá trị trung bình. Trong khi đó, đường cong màu đỏ biểu thị độ lệch chuẩn lớn hơn. Dữ liệu phân tán rộng và nằm xa giá trị trung bình hơn. Ta có công thức tính độ lệch chuẩn. Ví dụ, chúng ta có bộ dữ liệu, áp dụng công thức để tính độ lệch chuẩn. Kết quả cuối cùng cho thấy độ lệch chuẩn xấp xỉ bằng 2,58. Điều này có nghĩa là các giá trị trong dữ liệu dao động quanh giá trị trung bình khoảng 2,58 đơn vị. Tiếp theo là phương sai. Phương sai chính là bình phương của độ lệch chuẩn và cũng dùng để đo mức độ phân tán của dữ liệu. Ví dụ, phương sai sẽ tính theo công thức sau khi xác định độ lệch chuẩn. Một chỉ số khác là phạm vi. Phạm vi được tính bằng cách lấy giá trị lớn nhất trừ cho giá trị nhỏ nhất.
Ví dụ trong dữ liệu sau, kết quả phạm vi là 15. Cuối cùng là tứ phân vị. Tứ phân vị chia bộ dữ liệu thành 4 phần bằng nhau để giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự phân bố dữ liệu. Trong đó, tứ phân vị dưới biểu thị mốc 25% đầu tiên. Trung vị chia dữ liệu thành 2 phần bằng nhau. Và tứ phân vị trên biểu thị mốc 75% của dữ liệu. Tóm lại, trong thống kê mô tả, đối với biến định tính, chúng ta thường sử dụng tần số và tỷ lệ phần trăm. Đối với biến định lượng, nếu dữ liệu có phân phối chuẩn, thường sử dụng giá trị trung bình và độ lệch chuẩn. Nếu dữ liệu không có phân phối chuẩn, thường sử dụng trung vị cùng giá trị nhỏ nhất và lớn nhất để mô tả dữ liệu. Tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu về thống kê phân tích. Thống kê phân tích là quá trình sử dụng các phương pháp thống kê để kiểm tra giả thuyết nghiên cứu và phân tích mối liên hệ giữa các yếu tố trong nghiên cứu khoa học. Mục tiêu là xác định các mô hình, xu hướng và kiểm tra giả thuyết, qua đó đưa ra kết luận khoa học về mối quan hệ giữa các yếu tố. Kiểm định giả thuyết, hay còn gọi là hypothesis testing, là phương pháp dùng để xác định dữ liệu có đủ bằng chứng để bác bỏ hay không bác bỏ một giả thuyết. Quy trình kiểm định gồm 5 bước: xây dựng giả thuyết H0, chọn phép kiểm định phù hợp, tính giá trị thống kê kiểm định, tính p-value và cuối cùng đưa ra kết luận về H0. H0 hay giả thuyết không cho rằng không có sự khác biệt hoặc không có mối liên quan giữa các biến. Đây là giả thuyết quan trọng nhất trong kiểm định thống kê. Ví dụ, trong nghiên cứu về hút thuốc khi mang thai, H0 cho rằng việc hút thuốc không ảnh hưởng đến cân nặng của trẻ sơ sinh. Nói cách khác, không có mối liên quan giữa việc hút thuốc và cân nặng của trẻ, hay không có sự khác biệt về cân nặng giữa nhóm mẹ hút thuốc và nhóm mẹ không hút thuốc. Trong nghiên cứu này, hút thuốc là biến độc lập, còn cân nặng của trẻ sơ sinh là biến phụ thuộc. Sau khi xác định giả thuyết, bước tiếp theo là chọn phép kiểm định thống kê phù hợp. Nguyên tắc rất đơn giản, việc lựa chọn phép kiểm phụ thuộc vào loại biến độc lập và biến phụ thuộc, đồng thời xem dữ liệu có phân phối chuẩn hay không. Nếu cả hai biến đều là định tính, chúng ta thường sử dụng kiểm định chi-square. Nếu biến độc lập là định tính hai nhóm và biến phụ thuộc là định lượng, với dữ liệu phân phối chuẩn sẽ dùng t-test, còn nếu dữ liệu không phân phối chuẩn thì sử dụng Mann-Whitney hoặc Wilcoxon. Nếu biến độc lập có từ 3 nhóm trở lên và biến phụ thuộc là định lượng, kiểm định phù hợp là ANOVA hoặc Kruskal-Wallis nếu dữ liệu không phân phối chuẩn. Khi cả hai biến đều là định lượng, chúng ta đánh giá mối tương quan bằng Pearson đối với dữ liệu phân phối chuẩn, hoặc Spearman khi dữ liệu không phân phối chuẩn hoặc là dữ liệu thứ tự. Cuối cùng, khi biến phụ thuộc là định tính, phép kiểm thường được sử dụng là hồi quy logistic. Đối với kiểm định tương quan, nếu dữ liệu là dữ liệu thứ tự thì sử dụng Spearman Rule. Nếu dữ liệu thuộc thang đo khoảng hoặc tỷ số và có phân phối chuẩn thì sử dụng Pearson Correlation. Chỉ cần nhớ, dữ liệu xếp hạng dùng Spearman, dữ liệu định lượng chuẩn dùng Pearson. Ta đến với các phép kiểm phổ biến. Đầu tiên là Independent t-test hay kiểm định t cho hai nhóm độc lập. Kiểm định này dùng để so sánh giá trị trung bình giữa hai nhóm khác nhau. Ví dụ, chúng ta muốn so sánh điểm môi trường làm việc giữa điều dưỡng nam và điều dưỡng nữ. Giả thuyết nghiên cứu cho rằng có sự khác biệt giữa hai nhóm. Sau khi phân tích, nếu p-value nhỏ hơn 0,05, ví dụ bằng 0,038, chúng ta kết luận có sự khác biệt có ý nghĩa thống kê. Trong nghiên cứu này, điều dưỡng nữ có điểm môi trường làm việc cao hơn điều dưỡng nam. Tiếp theo là p-t-test hay kiểm định t bắt cặp. Kiểm định này được sử dụng khi so sánh hai lần đo trên cùng một đối tượng, thường là trước và sau can thiệp. Ví dụ, đánh giá hiệu quả tập luyện máy chạy bộ ở bệnh nhân đột quỵ bằng cách đo chức năng thăng bằng trước và sau 12 tuần tập luyện. Nếu kết quả cho p-value nhỏ hơn 0,001, chúng ta kết luận việc tập luyện đã cải thiện chức năng thăng bằng một cách có ý nghĩa thống kê. Khi cần so sánh từ 3 nhóm trở lên, chúng ta sử dụng One-Way ANOVA. Kiểm định này giúp xác định liệu có sự khác biệt về giá trị trung bình giữa các nhóm hay không. Ví dụ, so sánh điểm tư duy phản biện giữa điều dưỡng có trình độ trung cấp, cử nhân và thạc sĩ. Nếu kết quả có ý nghĩa thống kê, chúng ta tiếp tục thực hiện phép kiểm post hoc để xác định nhóm nào khác biệt với nhóm nào. Trong ví dụ này, nhóm thạc sĩ có điểm tư duy phản biện cao hơn hai nhóm còn lại. Để củng cố kiến thức, các bạn hãy thử trả lời hai câu hỏi nhỏ. Câu 1. Một nghiên cứu cho thấy nhóm điều dưỡng có thâm niên trên 5 năm, có điểm năng lực thực hành cao hơn nhóm dưới 1 năm, với P bé hơn 0,05. Theo bạn, kết quả này có ý nghĩa gì? Câu 2. Nếu một nghiên cứu sử dụng sai phép kiểm thống kê khi phân tích dữ liệu, điều đó có thể ảnh hưởng như thế nào đến kết quả và kết luận nghiên cứu? Để tìm hiểu sâu hơn, các bạn có thể xem thêm từ các nguồn tài liệu tham khảo sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.